Hôm nay đoàn Phaoca đang có mặt tại Thiếu Lâm Tự. Tiếp tục hành trình đi khắp Trung Hoa, mời cô chú anh chị bà con tiếp tục cùng chiêm bái Thiếu Lâm Tự và núi Tung Sơn nổi tiếng với những chiêu thức võ công coi là mê luôn. Rồi sau đó thì ca sẽ tới Nam Kinh, thủ phủ của tỉnh Giang Tô, được mệnh danh là Lục Triều Cố Đô, với những nơi tham quan rất là nổi tiếng như là Lăng Trung Sơn, Minh Hiếu Lăng, Ngưu Thủ Sơn, sông Tần Hoài và nhiều di tích lịch sử khác. Nào cùng bắt đầu nha. Phaoca tiếp tục quay trở về với núi Tung Sơn, và đây chính là dưới chân núi Tung Sơn, Tung Sơn của cha. Ở đây có một ngôi chùa có thể nói là nổi tiếng không chỉ ở riêng đất nước Trung Hoa mà cả thế giới. Đó chính là chùa Thiếu Lâm Tự. Một ngôi chùa là cái nôi của võ thuật Trung Hoa cũng như là phái Thiền Tông. Phái Thiền Tông không chỉ nổi tiếng mà còn rất là nổi tiếng về võ thuật Trung Hoa. Một trong những ngôi chùa cổ nhất của Trung Quốc, xây vào thời Bắc Ngụy. Và xung quanh khu vực này là toàn là được đào tạo võ thuật của Trung Hoa không. Rất là nhiều các gia đình gửi con em của mình tới đây để mà có thể được tu luyện hoặc là được giáo huấn khi mà vào những cái dịp hè. Dưới chân núi Tung Sơn ở Đăng Phong có nhiều những trường hợp như thế này nè, là những bạn trẻ tới đây để luyện võ thuật, rèn luyện thân thể, sức khỏe, học tập kỷ luật kỷ cương. Nam riêng, nữ riêng nha, trường này là trường nam nè. Và du khách nước ngoài vẫn có thể tới đây để mà đăng ký học. Có thể là học 1 tuần, học 10 ngày. Gọi là vừa học thiền, vừa học võ, luyện khí công. Giờ mùa hè cái nhà trường đông hơn nè, bởi vì các gia đình gửi con em mình tới đây. Mà ai muốn luyện võ thuật thì vẫn có thể vô. Quả ai cung phu, tôi yêu võ công. Đây là thời gian biểu diễn này nha. Biểu diễn sớm nhất là 9h30. Đây là biểu diễn ở trong chùa luôn, và các võ công ở trong chùa biểu diễn, chứ không phải là những cái diễn viên mà mình đã coi ngoài những cái show. Trong khuôn viên của Thiếu Lâm Tự có một cái ngôi trường có tên là Thâu Câu Võ Hiệu Thiếu Lâm, là một trường rất là nổi tiếng về võ thuật. Đây là trường tư thục lớn nhất trên thế giới về quy mô và số lượng học viên. Sứ mệnh của trường đó chính là văn võ kim tu. Vào thời điểm đông nhất thì trường có hơn 35.000 học viên từ khắp nơi trên thế giới. Nhà trường đã có một cái buổi biểu diễn hoành tráng trong lễ khai mạc Thế vận hội vào năm 2008. Ở đây thì có đào tạo từ tiểu học cho tới phổ thông, và học phí ngắn hạn tầm 3 tháng cho người nước ngoài muốn trải nghiệm võ thuật của Trung Hoa là khoảng từ 50 tới 60 triệu trong vòng 3 tháng. Mọi người có thể trải nghiệm thử. Đây cũng là một trong những ngôi chùa mà có thể nói là giàu nhất ở Trung Quốc. Khách du lịch đông như thế này. Một khuôn viên chùa rất là rộng. Ở đây thì có 2 nơi mình để tham quan, đó chính là Thiếu Lâm Tự nổi tiếng, và 2 đó là Tung Sơn, thuộc ngũ nhạc danh sơn của Trung Hoa. Ngũ nhạc danh sơn thì hầu hết là mình đã đi hết rồi đó, và đây là chỉ còn Tung Sơn là mình chưa đi thôi. Đặc biệt là gần đây có một cái núi rất là nổi tiếng nữa, đó chính là Lão Quân Sơn. Toàn là những khu vấn thắng cảnh Nam A thôi. Có thể thấy là Hà Nam là một cái nơi rất là được thiên phú và trù phú ha. Nhiều di tích lịch sử, nhiều thắng cảnh thiên nhiên. Đã vậy còn có rất là nhiều người nổi tiếng nữa, như là Đạt Ma Sư Tổ ở đây chẳng hạn. Bây giờ mình sẽ dành 2 ngày ở đây. Một ngày là mình sẽ đi tham quan Thiếu Lâm Tự, đi coi những chương trình biểu diễn về võ thuật, và ngày mai thì mình sẽ lên núi Tung Sơn. Đây cũng là thắng cảnh Nam A nha, bởi vì gắn liền với nhiều câu chuyện lịch sử hay ho, và cũng là một địa điểm du lịch đặc biệt của Trung Hoa. Ngày xưa thì núi Tung Sơn là một trong những núi cực kỳ linh thiêng cho tới tận ngày nay. Khi mà có một vị hoàng đế nào đó lên đăng cơ thì đều phải tới núi Tung Sơn để mà bái tổ và cầu phúc cho bá tánh, cầu mưa thuận gió hòa, cũng như là tới trời. Đặc biệt là võ hậu khi mà đăng cơ hoàng đế thì bà cũng đã tới đây và lập đàn tới trời. Đây là Tung Sơn trên núi Thiếu Lâm này, là núi rất là thoải, rất dễ luôn để lên tới trên đây. Giờ mình đã tới được vách đá rồi nè. Vách đá này giống như những cái quyển sách vậy đó,
Bởi mà sao nó kẻ xếp chồng với nhau. Đây qua kia có một cái chùa trên vách núi luôn. Trời ơi, vách đá đây quá đẹp rồi. Không có cao như Hoa Sơn nhưng mà nhìn cũng tựa Hoa Sơn. Nhưng mà cái vách đá đây nó khác hơn, nó có hình thù rồi. Nó nhọn nhọn rồi nó kẻ dọc đẹp ghê trời. Nó quá trời sâu rồi. Sông thăm thẳm. Đi thôi khỏi. Tung Sơn được mệnh danh là đệ nhất danh sơn ở Trung Nguyên. Ngày xưa được gọi là Trung Nhạc. Được mệnh danh là biện nhạc lưỡng kinh, kỳ nội danh sơn. Đã có khoảng 30 vị hoàng đế qua các triều đại đã từng đến thăm Trung Sơn, càng làm cho nơi này trở thành một nơi tương tụ của thần tiên. Tung Sơn là cái nôi của ba hệ tư tưởng lớn, đó là Nho giáo, Phật giáo và Đạo giáo. Nếu có thời gian mà được đi leo núi cũng là một thử thách, và có thể ngắm toàn cảnh của Thiếu Lâm Tự cũng rất là hay ho và ấn tượng đó. Leo cho giữ cuối cùng tới cái chùa. Đây, đâu cho vô đâu. Mà trên này mà xây được cái chùa này hay thì cái chùa hơn cái đền nha. Xung quanh cảnh đẹp lắm. Ủa giờ là trong đó mình thấy vẫn có sư nha. Đúng là chỗ tu, bởi vì mà người ta không cho du khách vô, đóng cửa luôn. Chỗ nào tu chứ là tham quan. Chùa đẹp lắm nha, nhìn trên cao xuống đẹp ghê. Tung Sơn trên đó thì cũng có những cái tháp chùa nơi mà để luyện tập võ thuật. Ngày xưa hay nói là đi xuống núi rồi đó. Nè, thấy view toàn cảnh luôn. Đây có những đoạn dốc đứng nè, không thua gì ở Hoa Sơn nha, quá cao luôn. Dốc lên rồi dốc xuống, vách đá bên này. Rồi có những con đường men theo vách đá, vách núi kìa. Ta làm hay thiệt chứ. Đục vô đá luôn. Vách núi quá trời sừng sững rồi, chạy cao xuống dưới luôn nè. Ồ, đẹp ghê trời. Không ngờ Trung Quốc có những cái ngọn núi mà xuất thần vậy. Đúng là tranh thủy mặc luôn. Khuyến khích mọi người là nên leo lên bằng cổng phía nam, rồi sau đó mình đi xuống bằng cáp treo xuống Thiếu Lâm Tự, mình đi xuống Đăng Phong lẹ hơn, dễ đi hơn. Nếu mà mọi người tới đây thì đi tự túc thì mình nên ở tại Đăng Phong, rồi sau đó mình lên khu vực của Thiếu Lâm Tự để tham quan, bởi vì xung quanh khu vực này thì không hề có một khách sạn nào hết, mình chỉ có thể ở trong trung tâm thôi. Đây chính là cổng vô ha, rồi mình sẽ đi vào đây là nơi mà ngôi chùa cũng đã khoảng hơn 1.500 năm. Thiếu Lâm Tự, một ngôi chùa nổi tiếng, ai cũng muốn tới đây một lần. Và chỗ này chính là nơi mà để luyện thập bát La Hán chưởng vậy nè. Rồi đi lên trên này hình như là nơi mà bức tượng của Đạt Ma Sư Tổ, nơi mà nhà Đạt Ma Sư Tổ đã xây lưng vào bức tượng để tu thiền trong vòng 9 năm, kinh thiệt. Rồi đi theo hướng này thì mình sẽ lên núi Tung Sơn. Rồi bây giờ thì chúng ta hãy cùng nhau chính thức bước vào ngôi chùa cổ Thiếu Lâm Tự nha. Thật ra thì ở Trung Quốc có rất là nhiều chùa Thiếu Lâm, nhưng mà đây là ngôi chùa Thiếu Lâm mà nổi tiếng nhất, được nhiều người biết tới nhất. Ngoài ở Hà Nam thì còn có một cái ngôi chùa Thiếu Lâm Tự ở tỉnh Sơn Đông, Trung Quốc nữa. Ở Sơn Đông, Nam Thiếu Lâm và Bắc Thiếu Lâm. Rồi bây giờ tới đây mới bắt đầu số vé đi vô nè. Đi vô để gom vé đi chung nè. Vô đi thiền hành vô chùa. Mỗi bước chúng ta tịnh tâm và thơm ngát như liên hoa. Ở dưới là liên hoa, còn trên đây là những cây bạch quả. Một hàng cây bạch quả cổ, ít nhất là cỡ 1000 năm rồi đó.
Đây mùa thu những cây bạch quả này nở ngào ngạt luôn. Kìa có cây ngân hạnh đó kìa, nó bự kìa. Rồi đây. Nhìn thôi là nó biết chùa cổ rồi ha. Gốc cây nào cũng bự, cây tùng cũng bự nữa nè. Rồi, xung quanh đây có rất là nhiều cây tùng bởi vì gọi đây là núi Thiếu Thất, Thiếu Lâm của núi Thiếu Thất. Thiên hạ công phu xuất Thiếu Lâm. Mọi công phu đều đến từ Thiếu Lâm. Thực ra công phu và võ thuật Trung Quốc là đến từ Ấn Độ, khi mà Bồ Đề Tổ sư Bồ Đề Đạt Ma ở từ phía nam của Ấn Độ đã đi sang tới Trung Quốc. Khi mà ngài ngồi 9 năm thiền định, quay lưng vào vách núi, rồi sau đó thì ngài đã lập ra ngôi chùa Thiếu Lâm Tự và trở thành người trụ trì đầu tiên. Đây một cái cây ngân hạnh cổ xưa. Đây là vết những dấu tay nè, nhất dương chỉ. Khi mà người ta chỉ vô những cái gốc cây này để luyện võ nè, thấy không, những vết tay vẫn còn nè. Giống như những vết đạn, nhưng mà đó là những vết tay người ta đấm vô mà thành những cái vết. Dữ vậy hả? Ồ, hơn 1.500 tuổi rồi. 1.500 tuổi là lúc mà chùa thành lập luôn á. 1.500 tuổi. Mà cái này là tập võ thuật nè, nhấn chỉ cây tay vô như nè, viết nó thành lúng như nè. Đây có thể nói là một trong những ngôi chùa hiếm hoi mà khi mà bước vô đây thì mình có cảm giác vừa cổ kính mà là nơi tu hành của những vị sư luôn. Còn thấy các vị sư tăng và trụ trì còn ở trong này. Tứ Đại Thiên Vương trong đây nè. Đó. Tứ Đại Thiên Vương đẹp ghê trời. Tứ Đại Thiên Vương nhìn cũng cổ nữa. Ông thần gác cửa. Tứ Đại Thiên Vương trong đây nè. Đó. Mấy bia đá này là những bia đá nổi tiếng của những vị vua khắc lên đó, nào là Lý Thế Dân rồi Đường Huyền Tông. Trên đây là những cái bức họa, đặc biệt là của Hoàng đế Càn Long cũng đã viết thư pháp và khắc lên bia đá, cũng như là những vị hoàng đế của các đời từ nhà Đường, nhà Tống, Bắc Ngụy đều viết trên những cái tảng đá này, ghi dấu lịch sử lại. Rồi chúng ta tới chính điện rồi nha. Có thể thấy thì ở Hà Nam có hai ngôi chùa rất là nổi tiếng. Một là Bạch Mã Tự là ngôi chùa đầu tiên của Trung Hoa, và có thể nói là ngôi chùa nổi tiếng thứ hai đó chính là Thiếu Lâm Tự. Đây là cảm thấy rất là bình an nha. Tại sao là chúng ta hay thắp 3 cây nhang với định tuệ, Phật Pháp Tăng, cầu phúc cho mọi người được bằng sự cát tường, bình an. Bây giờ ở Trung Quốc cúng dường là toàn là quét mã không, mà chứ đâu ai dùng tiền mặt nữa đâu, quét mã để cúng dường nè. Mà nhờ bộ phim Kim Dung á, từ đó mà phái Võ Lâm cực kỳ nổi tiếng. Trồng cái cây luôn. Và đi sau vô đây mình sẽ thấy tượng của Bồ Đề Tổ sư. Bồ Đề Tổ sư là người đã thành lập ra phái Thiền Tông, khi mà ngài đến từ Ấn Độ sang Trung Quốc, và ngài đã tu thiền tới 9 năm, quay lưng vào vách đá. Ngài muốn truyền bá lại cho những đệ tử Trung Hoa của mình. Nhưng mà khi thấy thì nhiều người thiếu niên ở trong khu vực này không có tập trung thiền, mà lúc nào cũng rất là yếu ớt, dễ buồn ngủ. Bởi vậy mà Bồ Đề Tổ sư đã lập ra phái Thiền Tông, tức là kết hợp những cái sinh hoạt hàng ngày của mình và kết hợp thiền vào trong đó. Chứ không phải thiền là chúng ta chỉ ngồi đâu, mà thiền là có thể trong lúc nấu ăn, trong lúc quét sân, trong lúc luyện võ, trong lúc gánh nước, trong lúc quét sân, nấu ăn gì đó, hoặc là trong lúc trồng trọt vẫn có thể thiền được. Tức là vừa trong động có tĩnh, trong tĩnh có động. Từ đó mà phái Thiền Tông ra đời và trở thành một môn phái nổi tiếng ở Trung Hoa. Một bức tượng bằng đồng của Bồ Đề Tổ sư Bồ Đề Đạt Ma, giống như đang ngồi trên con linh quy để mà đi hoằng pháp vậy đó. Nhìn vô là biết Bồ Đề Tổ sư không phải là người Ấn Độ rồi, mà là người gốc Nam Ấn Độ, có thể là người đến từ Tamil á. Nhà Bồ Đề Tổ sư viên tịch ở khoảng 120 năm tuổi, rất là thọ luôn. Và tại sao thì ngài lại gánh một chiếc hài như vậy? Đó là hình ảnh rất là đậm chất Phật giáo của Thiền Tông. Bởi vì khi mà ngài viên tịch xong thì người ta khai quật mộ thì thấy là chỉ có một chiếc hài thôi. Một chiếc hài ẩn dụ tức là ngài đâu đó vẫn còn tại thế, hoặc là ngài đã viên tịch. Đây chính là ngôi điện Shi Phân Sang Rệnh Tây Phương Thánh Nhân. Đây là ngôi điện cuối cùng trong quần thể chùa Thiếu Lâm.
Trong này thì chúng ta sẽ thấy cái nền đất ở đây nó không được bằng phẳng nha, giống như là bị bể gì đó, nhưng mà người ta vẫn không trùng tu để y vậy, bởi vì đây là nơi mà tập luyện võ công. Khi mà trời ở ngoài đầy tuyết hay mưa thì các nhà sư sẽ vô đây để mà tập luyện. Người ta các nhà sư dẫm đạp xuống tới nó mà bức nền ở dưới là bị lún xuống luôn á. Có những chỗ mà lún rất là sâu luôn, bởi mới thấy là võ công ở đây lợi hại như thế nào ha. Thân cây mà bị lún luôn, rồi tới vách tường, nền đất cũng bị lún luôn, nứt xuống luôn, dẫm hự xuống. 走过玉门关外祁连山上飘的雪，也走过长城边上萧萧吹过来的风。山河边，英雄遁入林间，化成一场雨。天地间，一并间，划破了青天。 Cách chùa Thiếu Lâm Tự khoảng 300 m là chúng ta sẽ tới Tháp Lâm. Tháp Lâm là nơi mà dành cho các vị cao tăng đắc đạo và những vị trụ trì của Thiếu Lâm Tự. Thiếu Lâm Tự cũng gắn liền với một câu chuyện giai thoại về ngài Huệ Khả. Khi mà nghe Bồ Đề Tổ sư cũ niên diện bích tu thiền trong vòng 9 năm thì ngài đã tới Bồ Đề Tổ sư để mà kính sư học đạo, nhưng mà bị Bồ Đề Tổ sư cứu từ. Thì Huệ Khả với lòng thành kính của mình, trong một đêm mưa gió tuyết thì đã chặt đứt cánh tay trái của mình để dâng lên Bồ Đề Tổ sư để thể hiện lòng ham mê tu thiền và muốn bái tổ tầm sư. Nhờ đó mà Huệ Khả được nhận làm đệ tử. Có thể thấy thì Thiếu Lâm Tự là một cái ngôi chùa với rất là nhiều những giai thoại nổi tiếng, và từ đó thì nhiều câu chuyện trong phim ảnh cũng đã được dựng ra. Từ bên ngoài mà đã đi vô tới trong này rất là xa nha, 1-2 cây số gì đó đi bộ, nên mình có thể tốt nhất là nên đi xe điện đi vô đây cho nhanh. Sau khi đi Tháp Lâm xong thì mình xuống đây để bắt xe điện để đi ra ngoài. Trong phim Tăng Thiếu Lâm Tự thì mình thấy có cảnh quay ở đây nè, bay trên những cái ngọn tháp này nè. Từ tháp này đạp chân cái đi kinh công bay qua tháp kia. Dữ chưa? Chắc phải tới Thiếu Lâm để học võ quá à. Đưa cái mông ra tôi chích cho xì ra cho. Đi xì xì. Trời nặng lắm. Nặng là nổi không thử rồi. Vô chạy. Bây giờ diễn rồi. Và từ những màn công phu ở trong chùa thì bây giờ đã lên tới tận trình diễn rồi. Đây là một trong những cái show nổi tiếng. Show nổi tiếng thứ hai ở Đăng Phong, đó chính là Công Phu Thiên Hạ. Công Phu Thiên Hạ. Vậy đây. Vô đúng ngay cái lò than luôn, sao mà đỏ rực vậy? Trang trí rồi rực lửa ha. Đây là một xuất diễn gì Thiên Hạ gì đó, còn một xuất diễn nữa tối nay 8 giờ. Ôi cái gì cái này rộng thế vậy? Lá bối cảnh ở Thiếu Lâm Tự toàn bộ dở diễn xung quanh sự trưởng thành của một nhân vật chính, là một huyền thoại trong lịch sử, thông qua các chuyên mục như là loạn thới khởi, tu hành ngộ, chính khí dương, để khắc họa một cá nhân thông qua tu luyện thiền và võ để trưởng thành và đạt được sự bình an trong nội tâm và sự thăng hoa của tinh thần. Show diễn Công Phu Thiên Hạ đã mời các võ thuật gia tới diễn những cảnh cao cường cộng với hiệu ứng âm thanh ánh sáng hiện đại đã làm cho khán giả có một cái nhìn mới sâu sắc hơn về võ thuật Thiếu Lâm. Khán giả có cơ hội thấy được những cảnh sinh hoạt hàng ngày trong việc luyện công. Vở kịch đã dung hợp một cách hoàn hảo hai yếu tố tưởng chừng như đối lập, đó chính là thiền và võ, một tĩnh một động, trong nhu có cương. Kể lại câu chuyện tu hành của đời người từ thuở hỗn mang cho tới lúc minh tâm kiến tính.
等于瞎晃荡。任他风雨狂，傲立梅花上。平稳脚下庄，故作似金汤。平稳脚下庄，故作似金汤。Những chiêu thức nổi tiếng được áp dụng từ Thiếu Lâm như là dịch chân kinh, thập bát la hán thủ, la hán quyền, tiểu hồng quyền và đại hồng quyền, hầu quyền cũng như là long quyền. Các nhà sư Thiếu Lâm đã từng có công giúp Đường Huyền Tông Lý Thế Dân dẹp loạn, khẳng định vị thế của chùa thêm. Ngày nay thì dù vướng những cái lùm xùm xung quanh việc nhà chùa làm du lịch và đầu tư cũng như là đã thay trụ trì mới, nhưng mà đây vẫn là một cái tinh hoa và di sản được UNESCO công nhận. Màn ơi, vé có 500k mà được coi show võ thuật với nhiều diễn viên từ người lớn cho tới mấy tiểu hòa thượng dễ thương gì đâu. Nếu mà cô chú anh chị các bạn nào đang tìm tour tuyến đi Trung Quốc thì hãy liên hệ với nhóm Phan Hữu Ca qua số Zalo trên màn hình nha. Còn bây giờ thì tiếp tục hành trình rời Đăng Phong, Thiếu Lâm thì chúng ta hãy cùng nhau tiếp tục di chuyển tới thành phố Nam Kinh. Và đây chính là con đường nổi tiếng nhất ở Nam Kinh, Lăng Viên Lộ, chứ không phải là Nam Kinh Lộ nha. Từ trên cao xuống mình sẽ thấy con đường này đầy ngô đồng. Vì hình ảnh rất là nổi tiếng ở trên mạng xã hội, thấy là to. Hàng cây này vào mùa đông, mùa thu rất là đẹp. Bởi vậy mà giới trẻ của Nam Kinh tập trung đến đây để mà chụp hình. Ở đây còn có những cái dịch vụ mà chụp hình cho khách nữa. Ôi, cái hàng cây ngô đồng nhưng mà thẳng tắp, rất là cao luôn. Ở đây giống ở giữa thành phố mà cảm giác giống như là đi giữa rừng vậy đó. Quá trời đều rang luôn, chạy từ đây dọc theo xuống dưới kia. Đi theo đường này thì chúng ta sẽ tới với lăng của Tôn Trung Sơn. Quá đẹp cái hàng cây rồi trời. Ở đây còn nghe tiếng chim hót rồi không khí lành lạnh. Không biết là mình đang đi giữa thành phố hay là đang đi giữa rừng luôn. Khu công viên này được bảo tồn rồi quy hoạch quá đã luôn. Mình thấy còn xanh mướt hơn ở Hàng Châu nữa nha. Quá đã mọi người ơi. Đi tới Nam Kinh thì nhất định phải check in và chụp hình với hàng cây ngô đồng nổi tiếng tại Lăng Viên Lộ. Ôi, đường này mà vào mùa thu là ná thở luôn. Cây ngô đồng đổi màu mà còn rớt lá xuống nè. Nguyên con đường này dày kịnh lá vàng mùa thu. Buổi sáng là thời điểm tốt nhất để mình chụp hình, tại vì buổi chiều đường đông lắm. Đại lộ Ngô Đồng hay còn được gọi là đường Linh Nguyên, đường Nghĩa Trang, nằm ở chân phía nam của núi Tử Kim thuộc quận Tuyên Vũ của thành phố Nam Kinh. Những hàng cây ngô đồng cổ thụ thẳng tắp không chỉ mang bóng dáng dài và đẹp của thiên nhiên mà còn ẩn chứa một câu chuyện tình yêu lãng mạn giữa Tưởng Giới Thạch và vợ của ông là Tống Mỹ Linh. Tống Mỹ Linh rất là yêu thích loại cây này và để hài lòng bà, Tưởng Giới Thạch đã ra lệnh trồng hàng loạt cây ngô đồng ở khắp Nam Kinh trước khi kết hôn. Ông nói, nếu như mà Mỹ Linh tiểu thư thích ngô đồng thì ta sẽ trồng chúng khắp ở thành phố Nam Kinh. Những hàng cây ngô đồng cổ thụ đã ngót nghét gần 100 năm, được trồng thành hình dáng một chiếc vòng cổ khổng lồ, với vị trí trung tâm chính là dinh thự của vợ chồng Tưởng Giới Thạch, đó là Mỹ Linh Cung. Nhìn từ trên cao xuống, cả quần thể như một chiếc vòng cổ với viên kim cương xanh khổng lồ ở giữa. Vào mỗi mùa thì chiếc vòng cổ này lại mang một màu sắc khác nhau. Trong đó thì đẹp nhất là mùa thu, khi mà lá cây ngô đồng sẽ chuyển sang màu vàng rực rỡ, cung điện nguy nga cũng trở nên hết sức nổi bật. Lúc đó là vào những năm 1920, khi mà Nam Kinh được chọn làm thủ đô của chính phủ quốc dân, hay còn gọi là Trung Hoa Dân Quốc dưới thời của Tưởng Giới Thạch. Đi viếng lăng mộ của người sáng lập ra Trung Hoa Dân Quốc, lăng mộ của Tôn Trung Sơn. Lăng này thì cũng rất là gần, nằm trong khu vực gọi là núi Tử Kim. Lăng mộ này có một cái vị thế gọi là phong thủy cũng rất là tốt nha. Đầu thì tựa vào Tử Kim Sơn và chân thì đập thủy. Dưới này có hồ Huyền Vũ mà hôm qua chúng ta đã đi tham quan. Núi Tử Kim, chữ tử ở đây không phải là chết nha, mà là chữ tử ở trong màu tím là màu xanh, tượng trưng cho bầu trời. Bây giờ là kiến trúc ở đây cũng có cái mái ngói màu xanh, mà bây giờ mình qua Đài Loan thì mình cũng hay thấy cái mái ngói này. Bây giờ mình hãy đi tiến thẳng vào bên trong để lên nơi an nghỉ của vị lãnh tụ gọi là cách mạng Tân Hợi năm 1911 để đánh bại nhà Thanh và mở ra chế độ dân chủ của Trung Quốc. Tôn Trung Sơn được coi như là quốc phụ của nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Trung Hoa.
Nhưng mà lăng này thấy cũng bề thế, hoành tráng, không có thua gì lăng của các hoàng đế của nhà Minh luôn. Đây chính là cổng để chúng ta bước vào bên trong khu lăng mộ của vị lãnh tụ cách mạng Tôn Trung Sơn. Trên đây có bảng ghi là Thiên Hạ Vị Công nha. Ở đây thì có 392 bậc thang tượng trưng cho 392 triệu dân của Trung Hoa Dân Quốc vào thời điểm đó. Đây là một cái di tích 5A rất là nổi tiếng. Và thứ hai hàng tuần thì đóng cửa nha, mở cửa từ 8 giờ rưỡi sáng cho tới 5 giờ chiều. Trong này thì chúng ta sẽ thấy một cái chủ trương rất nổi tiếng, đó là tam sinh chủ nghĩa của nhà lãnh tụ cách mạng này. Đó chính là dân tộc, dân quyền và dân sinh. Bây giờ mình sẽ đi vào trong để xem kiến trúc bên trong ha. Rồi sau khi mình đi qua một cái trục thần đạo dài tới gần 2 cây số thì cuối cùng cũng đã tới được Hiếu Lăng. Đây chính là nơi chính thức mà hoàng đế Chu Nguyên Chương an nghỉ, trên đó có chữ Hiếu Lăng nha. Hoàng đế Chu Nguyên Chương là vị hoàng đế đầu tiên sáng lập ra nhà Minh, và hoàng đế này cũng là vị hoàng đế mà yên nghỉ duy nhất ở Nam Kinh này. Thì ai cũng biết thì nhà Minh có hai quần thể lăng mộ, một là Minh Hiếu Lăng và thứ hai đó chính là Thập Tam Lăng ở Bắc Kinh. Do cho nên thì mình sẽ thấy bức họa của Chu Nguyên Chương, người sáng lập ra triều đại nhà Minh. Đây là bức hình của ông, một người rất là đặc biệt, người đã soán ngôi và tham gia vào cuộc khởi nghĩa để chống lại nhà Nguyên và thành lập ra triều đại nhà Minh trong vòng 276 năm tiếp theo. Rồi bây giờ chúng ta hãy đi vô chính thức lăng mộ là Minh Hiếu Lăng của Chu Nguyên Chương. Trong số 16 vị hoàng đế của nhà Minh thì chỉ có 13 vị hoàng đế là có lăng tẩm thôi. Và Chu Nguyên Chương là vị hoàng đế duy nhất nằm ở Nam Kinh này. Sau đó thì Chu Đệ là người đã về đô về Bắc Kinh. Và từ đó trở đi thì tất cả các hoàng đế sau này đều được chôn cất và mai táng an nghỉ ở Thập Tam Lăng tại Bắc Kinh. Thập Tam Lăng thì mình cũng chưa đi nữa, nhưng mà hy vọng là có thể tới đó. Lăng mộ này hoàn toàn chưa được khai quật nha. Còn trong suốt 600 năm thì hầu như là còn nguyên vẹn, chưa từng bị khai quật cũng như là bị cóp mộ, bởi vì thành lũy và kiên cố bảo vệ rất là chắc từ thành nhà Minh. Thông thường thì mình hay nhầm hoàng đế Chu Nguyên Chương là Chu Đệ, nhưng mà không phải nha. Minh Thái Tổ mới là Chu Nguyên Chương, có danh hiệu, có niên hiệu là Hồng Vũ. Còn Minh Thành Tổ mới có niên hiệu là Chu Đệ, có tước hiệu là Vĩnh Lạc Đế, là người đã chuyển kinh đô về Bắc Kinh. Sau khi đi lên một cái dốc thì chúng ta sẽ bước vào một gò đất khổng lồ, và bên trong lòng núi này đó chính là nơi an nghỉ của hoàng đế. Một nơi đó là kiên cố và chưa bao giờ được khai quật hay là chợ mộ ha. Trong số 13 hoàng đế của nhà Minh thì chỉ có một cái lăng mộ là Định Lăng là đã từng bị khai quật thôi, còn hầu như tất cả đều được nguyên vẹn. Bên dưới còn châu báu tùy tán này kia rất là nhiều. Phải còn một cái lối đi vô địa cung nữa nằm sâu ở trong, nhưng mà cũng không biết lối đó nằm ở đâu. Và theo như mình đọc một cái bài báo thì những nhà nghiên cứu và những nhà khảo cổ của Trung Quốc họ đã tìm ra những cái di chỉ xung quanh đây là rất nhiều những đồ tùy tán rất là đặc biệt, được tùy tán theo hoàng đế Chu Nguyên Chương. Đó là rất là nhiều những cái đồ khảo cổ mà có niên đại khoảng 3-4 triệu năm trước, toàn là những cái đồ gọi là hóa thạch thôi. Một cái việc tụng tán rất là đặc biệt. Trong đây ngoài vàng bạc châu báu và số lượng người tùy tán theo Chu Nguyên Chương thì có những cái báu vật khác như vậy. Cái thành này lớn quá, mình đi lên trên đây coi thử. Xuất thân của hoàng đế Chu Nguyên Chương cũng rất là đặc biệt, khi ông là người nông dân, xuất thân từ nông dân, mà có một thời gian lại đi ăn xin nữa, và còn có một thời gian tá túc ở trong chùa khi trở thành tăng lữ. Sau đó thì Minh Thái Tổ đã tham gia vào cuộc nổi dậy của nông dân để mà chống lại triều nhà Nguyên và đã thành lập ra triều nhà Minh. Triều đại nhà Minh đã đặt kinh đô tại Nam Kinh, và ngày xưa Nam Kinh có tên là Ứng Thiên Phủ. Theo như sử sách ghi lại thì để che giấu nơi chôn cất hoàng đế thì triều đình đã tổ chức 13 cái lễ tang giả xuất phát từ 13 cái cổng thành của Nam Kinh để mà che giấu nơi chôn cất chính, đó chính là an nghỉ tại núi Kim Tử này. Đây không phải là nơi an nghỉ duy nhất của Chu Nguyên Chương, mà hoàng đế còn được hợp táng chung với hoàng hậu nữa. Rồi mọi người thấy trên đây cây lớn không à. Quần thể lăng mộ này thì được xây năm 1300
18 và hoàng đế chính thức được đưa vào cải táng ở trong địa cung là vào năm 1398. Ở trong quần thể Lăng Mộ này mình sẽ thấy một cái bức tường giống như một cái nơi để tôn thờ vị hoàng đế đầu tiên của nhà Minh. Đây chính là nơi mà hoàng đế của nhà Thanh cho xây dựng, đó là hoàng đế Khang Hy. Khang Hy cũng là một vị hoàng đế cũng hay tới đây, ông tới đây tới hơn chục lần để mà tưởng nhớ về hoàng đế của người đã sáng lập ra hoàng đế nhà Minh. Và cứ mỗi lần tới đây thì hoàng đế Khang Hy thì lại quỳ chính lại, bởi vì hoàng đế Khang Hy cũng rất là tôn trọng người sáng lập ra hoàng đế nhà Minh, và cũng như muốn nhắn nhủ đến người Hán, đó chính là ông cũng rất là tôn trọng và tưởng nhớ những người cai trị của nhà Hán. Nhưng mà có thể thấy thì tất cả lăng mộ của hoàng đế nhà Minh còn đều rất là kiên cố nha, chưa bị khai quật, chưa được trộm. Vậy mà hầu như những cái lăng mộ của nhà Thanh, nào là Thanh Đông Lăng, Thanh Tây Lăng hôm bữa mình đi đều bị khai quật và bị trộm hết trơn. Rất là thương cảm với số mệnh của những vị hoàng đế và những người cai trị nhà Thanh. Bởi vì theo như người ta nói thì những cái địa thế tốt đã bị các hoàng đế nhà Minh lấy hết rồi. Riêng nhà Thanh phải chôn cất các vị hoàng đế rất là xa. Là mọi người có thắc mắc là tại sao ở Nam Kinh này đang rất là yên lành mà tự nhiên nhà Minh lại chuyển kinh đô về lại Bắc Kinh hay không? Một trong những lý giải đó là nhà Minh kế thừa nhà Nguyên, mà ngày xưa nhà Nguyên đặt kinh đô ở Đại Đô, tức là Bắc Kinh ngày nay. Rồi sau đó nhà Minh mới đặt kinh đô ở Nam Kinh, nhưng mà sau đó lại quyết định chuyển lên Bắc Kinh lại. Nhưng mà Nam Kinh ngày ấy cũng đã trở thành một cái trung tâm tập quyền để mà quản lý và cai trị triều chính. Hôm nay ở Nam Kinh mình sẽ giới thiệu một ngôi chùa rất là nổi tiếng, một trong tứ đại thánh địa Phật giáo của Trung Hoa tại Nam Kinh này. Lên chùa nè, phải đi thang máy lên ha, mua vé vô chùa là không hết 160 tệ rồi đó. Đây chính là Ngu Đầu Sơn, một cái ngọn núi mà cách trung tâm của Nam Kinh khoảng 15-20 cây số gì đó. Trên đây có một đại thắng cảnh rất là đẹp, mời mọi người lên xem. Sau khi đi mua vé xe buýt là 10 tệ để đi khoảng 2 cây số từ cổng đi vô thì mình đã tới được Phật Đỉnh Cung. Ôi, lần đầu tiên thấy một cái ngôi chùa mà theo một cái lối kiến trúc rất là lạ luôn, giống như một cái trung tâm thương mại hay là một cái khu triển lãm vậy đó. Này là lấy theo kiến trúc của đỉnh đầu của Đức Phật nha. Bởi vì trong này chứa xá lợi đỉnh đầu của Đức Phật, bởi vậy mà cái này giống như là một khu du lịch tâm linh vậy đó. Nhưng mà linh thiêng là ở chỗ này chứa xá lợi đỉnh đầu của Đức Phật, nơi duy nhất trên thế giới luôn, rất là hiếm. Ở trong Phật Đỉnh Cung này thì có tới 6 tầng sâu ở trong lòng núi luôn. Nhưng mà nè, đi chùa đi chiền mà mặc đồ vậy nè, lên đây để chờ tạo dáng chụp hình không à. Rồi sao mà có thể lên chùa mà tạo dáng chụp hình rồi ăn mặc lõ lồ vậy trời. Bởi vậy ở Trung Quốc hả, không biết thành tâm bao nhiêu mà vô những cái chỗ này để mà chụp hình không à. Diện đồ trang điểm rồi hở hang để chụp hình, chứ không biết thành tâm được nhiêu á. Ý là chỗ này là linh thiêng đó nha, mà chùa cũng không cấm luôn, nguyên vàng kìa. Cột nào cũng có mỹ nhân ngồi trên những cái cột chụp hình đó, đi nguyên vàng này nè. Đúng là đẹp cũng phải đúng nơi đúng chỗ chứ đâu mà hả, không có mặc pháp phục nữa. Thôi kệ người ta, muốn làm gì người ta làm đi. Trên này thì chúng ta sẽ thấy Phật đỉnh tháp cao 90 m. Ngoài ra còn có tháp cổ bên này nữa. Ở dưới là gì mà sâu, mình đi sâu không hút, ở dưới xây toàn là đá gạch đồ chất lượng không mà trời ơi, kinh khủng. Thì một cái nói công trình này là một trong những công trình mà Phật giáo nổi tiếng và tốn kém nhất ở Trung Quốc. Ôi sao cái bài mà hớ này nghe quen quá chú, nghe ở đâu rồi? Nghe không? Đây là tầng đầu tiên mình bước vào sẽ thấy ngôi tượng của Đức Phật đang xây từ từ. Xây vòng tròn luôn trên một cái liên hoa, nằm rất là thanh tịnh ha. Đây là gian chính và là gian đẹp nhất ở trong tầng hầm. Chưa, hình không biết có. Hình như chỗ này là chứa xá lợi nè. Wow. Bảo tháp ở trên là nơi chứa xá lợi đỉnh đầu của Đức Phật. Rồi xung quanh được tô vẽ nè, có hàng ngàn chư thiên xung quanh nữa. Hoặc là có vị Bồ Tát chư thiên.
các vị La Hán đứng chầu chật xung quanh. Năm 2008, một bảo tháp ngầm dưới lòng đất được phát hiện tại chùa Đại Bao Ân. Người ta tìm thấy một xá lợi đỉnh đầu Phật của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Đây là một phát hiện chấn động giới Phật giáo toàn cầu, vì đây là một trong những loại xá lợi cao quý và linh thiêng nhất. Khu vực núi trước đây từng có nhiều mỏ đá bị bỏ hoang, gây mất mỹ quan. Dự án này cũng nhằm mục đích cải tạo môi trường, biến một vùng đất bị tổn thương thành một thánh địa linh thiêng. Dự án này ước tính hàng chục ngàn tỷ đô, vài chục ngàn tỷ đồng. Phật Đỉnh Cung là một công trình kỳ vĩ, nơi hội tụ của tín ngưỡng, nghệ thuật và sự sáng tạo. Đây là một điểm đến phải có cho bất kỳ ai đặt chân đến Nam Kinh. Ủa, phải không? Ủa này chiếu hình xá lợi hả? Ôi chưa bao giờ mà mình đứng trước một cái chánh điện mà mình phải ngỡ ngàng gì, vì quá trời đẹp. Bánh đèn rất nghệ thuật luôn. Có thể nói thì từ Phật giáo của Ấn Độ nhưng mà Trung Hoa đã xây dựng một cái nghệ thuật Phật giáo của riêng mình rất là độc đáo và khác biệt. Một bảo tháp, một mạn Đà La và phía trên đó chính là xá lợi đính đầu của Đức Phật. Rồi tất cả đều là thảm ngọc với vàng rồi châu báu, đá quý rồi trên đó không đó. Khuôn viên của Phật Tĩnh Tự này thôi là đã 500.000 mét vuông rồi. Đặc biệt là phần xá lợi đỉnh đầu của Đức Phật là được thỉnh và bằng các chư vị cao tăng đắc đạo, sử dụng toàn là công nghệ không à. Trời quá hiện đại. Máy quét thì sử dụng bằng máy hiện đại đi hút bụi luôn. Bên đây thì mình có thể nhìn bao quát cả thành phố Nam Kinh luôn. Nhưng mà tòa tháp này cũng không có gì nhiều đâu nha. Tới 9 tầng nhưng mà đây là tầng 4 nè. Ôi chưa từng thấy thành phố nào mà nhiều cây xanh mát rượi như là ở Nam Kinh này hết trơn. Wow, nhìn đây xuống mới thấy là rõ hình của đỉnh đầu của chư Phật nè. Những lọn tóc ha, sáng bóng luôn ta. Xung quanh nước kìa, những hồ nước đẹp quá. Xuống đây mà chụp hình, chụp dạ sáng qua cái mái vòm này đẹp lắm. Ở Nam Kinh này có một vòng tường thành rất là nổi tiếng, gọi là tường thành nhà Minh. Đây là những viên gạch ở đây được đóng truyện, giống như gốm mà được đóng truyện như nè. Tức là gạch cổ từ thời nhà Minh tới giờ đó. Sau khi sụp đổ thì tầng trên là người ta tu bổ lại. Bởi vì khi mà quân Nhật đánh chiếm vào đây thì tàn phá tới hơn khoảng 2/3 thành cổ Nam Kinh ngày xưa. Đốt cháy hết toàn bộ và hãm hiếp và giết dân thường. Bởi vì người Nam Kinh mà nhắc về lịch sử ngày xưa thì không có được có thiện cảm mấy về chế độ Nhật Bản xưa kia. Giờ mình đi lên thành Nam Kinh nha. Xuống đây thì mình có thể thấy được Huyền Vũ Hồ, là một trong những cái hồ nổi tiếng và lớn của Trung Quốc. Thấy thành phố nào của Trung Quốc cũng có một cái hồ ở giữa nha, rất là xanh luôn. Rồi giờ mà nếu được chọn một cái thành phố mà để sống ở Trung Quốc chắc mình chọn Nam Kinh quá. Ở đây gì đâu mà xanh mướt à. Đây, từ đây mình có thể nhìn xuống Huyền Vũ Hồ. Nhìn rất là giống hồ ở Hàng Châu là Tây Hồ. Nhìn giống như là đang đi trên Vạn Lý Trường Thành ở Bắc Kinh vậy. Thành này thì được xây năm 1366 bởi nhà Minh và được xây trong vòng 20 năm. Chu vi của cái thành này là khoảng 30 cây số. Đây là bức tường thành bao quanh thành phố bằng đất nung dài nhất trên thế giới luôn. Rồi ở đây có thể thấy một cái ngôi chùa cổ, trên này là gì à? Mã Kê Tự. Chùa đó cũng rất là nổi tiếng. Nhìn đây cũng rộng ghê nè. Nhìn đây thấy những tòa nhà hiện đại. Tòa nhà hiện đại kết hợp với những công trình cổ. Này giống tường thành ở Tây An chứ người ta. Tây An cũng có tường thành giống như này.
Ủa này là thành cổ nhà Minh ngày xưa nè. Ở Thượng Hải thì không có bông anh đào nha. Mà ở Nam Kinh này, tại hồ Huyền Vũ này hả, mùa xuân trời ơi, bông nở ngập tràn luôn. Nhất là con đường đây nè, hoa anh đào nở là trắng xóa cả con đường. Ở đây mình thấy chùa nè. Chùa đẹp ghê trời. Bên đó là Minh Hiếu Lăng á, với lăng của Tôn Trung Sơn nằm trên đó gọi là Kim Lăng. Rồi, 1, 2, 3 vô. 1, 2, 3 vô. Lắc đưa vô lại nữa. Tới Nam Kinh thì buổi tối mình đi đâu chơi? Khuyến nghị là mọi người buổi tối thì nên tới sông Tần Hoài. Đó, sông Tần Hoài. Giá vé để đi trên du thuyền là đi tàu là 120 tệ. Trên đó thì có biểu diễn dọc theo sông Tần Hoài khoảng 5 cây số. Khu này rất là vui, náo nhiệt nha. Rồi quá trời đông rồi. Đó thì sông Tần Hoài ngày xưa là nơi mà vào thời nhà Minh rất là nhộn nhịp và náo nhiệt. Xung quanh đây là toàn là các vương gia quý tộc ở xung quanh đây thôi. Đặc biệt là khu này rất là nổi tiếng về thương điếm, nhiều lầu xanh ở khu vực này ngày xưa lắm nha. Vui quá kìa. Thôi giờ mình sẽ đi tàu trên sông Tần Hoài đi, Tần Hoài Hà, một con sông rất nổi tiếng ở Nam Kinh. Rồi tối nay thì mình sẽ đi tàu trên Tần Hoài sông nha, Tần Hoài Hà. Xích đó đi tiếp nữa. Không biết có gì không mà lấy 120 tệ ngọn ơi trời. Hồi này là Trung Hoa Đại Nhất Hà. Nổi đầu tay rồi. Ông lợn rồng đúng không? Tôi lợn rắn, hai con mình xà nẹo với nhau, quấn quấn nhau cũng đẹp lắm. Đây chính là Ngũ Thái Chủ Sang. Chính giữa đó chính là vị trụ trì và là sư phụ master của Thiếu Lâm Tự. Ngũ Thái Chủ Sang này đã cùng nhau hợp sức để mà tạo nên chương trình này. Ôi chương trình quá trời bự rồi, quá trời hoành tráng. Một cái vách núi gì đó mà đánh đèn lên được sáng luôn. Cực kỳ ấn tượng. Đây không phải là một show đâu mà giống như thiên về âm nhạc nhiều hơn. Sẽ có 5 phần. Nào là thủy âm, hạch âm, quan âm và phong âm là 5 cái. Một chương trình mà gì đâu mà mình thấy không thua gì chương trình của đạo diễn Trương Nghệ Mưu á. Diễn viên đông muốn ngang ngửa với khách đi xem chương trình luôn. Giá đây là cũng 150 tệ á. Ủa 250 tệ chứ. Trời bình thường hả mình tham gia những chương trình đại lễ của Phật giáo đồ là phải chen chúc chen lấn ha. Còn đây là mình mua vé vô giống như để xem một cái đại lễ Phật nhạc gì đó. Quá trời đông người luôn, nào có vị trụ trì ra rồi các Phật tử rồi các tăng sư đứng xung quanh đông lắm. Mình thấy hai cái chỗ là chỉ là một cái chùa Thiếu Lâm Tự cổ thôi mà xung quanh đây có rất là nhiều những chương trình giải trí rồi chương trình nghệ thuật liên quan tới Thiếu Lâm. Bởi vì thấy sức ảnh hưởng của Thiếu Lâm Tự là lớn như thế nào ha. Đây là chương trình có tên là Thiền Tông Thiếu Lâm Đại Nhạc Hội với dàn diễn viên bao gồm gần 700 võ tăng và vũ công, với hậu cảnh là núi Tung Sơn. Ngồi giữa khán đài trong thung lũng dưới bầu trời sao, cảm nhận được âm nhạc hòa âm hùng tráng và những bức họa ánh sáng kỳ vĩ được vẽ lên trên vách núi, bước vào trạng thái tinh thần của bình yên, tĩnh tại và trải nghiệm được cảm giác buông bỏ tự tại. Nếu có đến Đăng Phong thì đây là một trong những chương trình cân nhắc để đi thỏa mãn nhãn quan và thính giác của mình. Cảm ơn mọi người đã theo dõi phần này và hẹn gặp lại phần sau nha.